Hi, chào mừng các bạn đến với kênh YouTuber của mình nhé. Trước mắt các bạn là rất nhiều bóng đèn nét các bạn. Và tất cả những cái bóng này đã bị hỏng nhé. Để mình chứng minh cho các bạn xem nhé là nó đã hỏng, và hôm nay mình sẽ chia sẻ cái cách mà giúp các bạn có thể sửa chữa những chiếc bóng đèn này tại nhà mà giảm được đi một phần chi phí để mua bóng mới. Đây, trước mặt mình rất nhiều bóng và mình sẽ chứng minh cho các bạn xem là hiện tại những cái bóng này đã bị hỏng. Đây là cái nguồn điện mình cấp vào sẵn rồi nhé, để mình sẽ test thử cho các bạn xem là những cái đây là cái bóng mà không bị cháy này. Mình sẽ cắm điện cho các bạn xem này. Đấy, bóng không bị cháy nó sẽ sáng như này. Còn những bóng còn lại là đã bị cháy. Và giờ mình sẽ chỉ cho các bạn một cái mẹo để chúng ta sửa những cái bóng bị cháy này. Mình sẽ tắt cái bóng này đi nhé. Đây. Mình để gọn một số cái bóng này vào để tí nữa mình sửa nhé. Mình sẽ lấy hai cái thôi. Cái này cũng lấy là sáng rồi đúng không nhỉ? Mình bỏ riêng ra. Bỏ riêng ra ngoài. Đây nhá. Cái bóng này thực ra nó không có gì phức tạp lắm đâu. Bình thường là nó nằm nó có cái lẫy ở đây. Các bạn lấy một cái kìm hoặc tô vít đấy, các bạn bấm vào cái rìa này. Đấy. Nó có cái đường gắn đấy. Đây cái đường gắn nữa này. Đấy. Các bạn bấm vào cái rìa này một tí. Đấy. Để nó bậy cái lẫy lên, các bạn xoáy theo kiểu kim đồng hồ nhé. Đấy, xong bạn lắc một tí. Đấy, rồi nhẹ tay thôi. Đấy, mình đã tách được khỏi hai lớp này ra nhé. Đấy, mình sẽ để hai cái ở đây và tí nữa mình sẽ làm thí nghiệm cho các bạn xem nào nó hỏng như nào và cách sửa chữa như thế nào. Đấy, con này như thế. Rồi, đấy, các bạn sẽ đẩy cái lẫy nó đi. Đấy, lấy kìm đẩy lẫy đi như này và các bạn xoay về phía tay. Đấy, các bạn lắc nhẹ thôi, không là nó đứt cái nguồn này. Đấy nha, mình sẽ thử cho các bạn xem hai con bóng này. Hiện tại hai bóng này là đang bị hỏng đúng không? Đấy, giờ mình sẽ có cái cách để mà thực hiện và sửa chữa. Thực ra nó cũng không phức tạp lắm đâu. Nguyên lý của nó là có hai cái cơ bản. Đó là cái nguồn mạch này, nguồn mạch điện tử này các bạn này, nguồn mạch điện tử này gồm cái dây chuyển nguồn này. Đấy. Con này là 15W. Đấy. Và nó được đấu nối từ cái bộ nguồn này vào cái dây tóc bóng đèn này. Đấy. Dây tóc bóng đèn LED này. Thường thì là nó hay bị hỏng một trong hai cái bộ phận này, một là bộ nguồn, hai là bộ đường nét. Đấy, chúng ta sẽ có những cách kiểm tra như sau. Thường với bản thân mình chuyên về điện kỹ thuật ấy, thì là mình có cái đồng hồ này, mình làm quen rồi thì mình dùng cái đồng hồ này để mình đo. Nếu mà các bạn nào mà chuyên ngành điện ấy, các bạn sẽ biết về cái này nó là cái nào, nó là cái gì, nó là cái thiết bị để kiểm tra dòng ấy, kiểm tra trong ngành điện chuyên dụng. Đây mình sẽ bật nó lên nhé, bật nó lên. Để mà kiểm tra cái này ấy, mình có thể bật sang lớp ôm hoặc lớp thông mạch. Đấy. Lớp thông mạch là sao? Là tức là khi mà mình kết nối hai đầu vào thì cái mạch của nó sẽ hoạt động và nó kêu. Mình sẽ test cho các bạn thử nhé, xem thử nhé. Đấy, các bạn nghe gì không? Nó hai này chập vào nhau nó sẽ kêu. Đấy. Đây cái con đèn thứ nhất này, nó kết nối giữa cái mạch điện tử với cái bóng led là nó
Có mấy cái đầu 4 đầu dây này là kết nối với những cái bóng led để chiếu sáng. Mình sẽ đo. Cách đo là các bạn sẽ dùng hai cái thăng que đo này, các bạn đặt vào cái chân này. Đấy. Các bạn đặt vào đây. Đấy, các bạn đặt vào chân này. Nghĩa là không thông mạch đúng không? Là cái bóng này đã bị cháy. Đấy. Mình sẽ đặt tiếp vào hai cái chân bên này. Đấy. Cái này thì đèn đồng hồ sẽ kêu đúng không? Và không bị cháy. Nên là cái bóng này là đã bị cháy một cái bóng led này. Thế nên nó sẽ không thể sáng được nữa vì nó thông qua nhau mà, và nó sẽ hỏng. Và mình kiểm tra cái mạch này xem nó có bị xước nhé. Cái mạch này chính là những cái con tụ điện và kết nối với những cái con chỏ này để nó tạo nên cái mạch. Mình sẽ đo cái nguồn mạch của nó này, đo. Đấy. Cái mạch này thì lại khác. Ví dụ như là mình đặt chân vào hai chân thang đo vào đây, nó không kêu ấy, tức là mạch của nó đã được tách bởi cái nguồn vào, đã không bị chập. Thế là riêng cái bóng này ấy, thì cái mạch của nó điện tử nó còn sống. Đấy, và cái đèn led nó bị hỏng. Đấy, mình để riêng ra để tí nữa mình tháo. Đấy nhá, mình để riêng đây nhé, không được nhầm lẫn nhé. Đây còn cái con này mình đặt xuống đây cho dễ này. Đây, kêu rồi nhá, cái thứ nhất này, cái dây tóc thứ hai. Đấy. Thế là chứng tỏ con này hỏng mạch. Đẹp. Cái dây tóc này bóng này là còn sống, chỉ hỏng mạch thôi. Đấy. Mình đo thế mình, nhưng mà như thế thì mình không cần phải đo cái mạch này làm gì nữa, vì biết là nó chết rồi. Bước tiếp theo là mình sẽ tháo cái con này lắp sang con này. Mình sẽ dùng một cái kìm này, kìm nhọn. Đấy. Các bạn để ý kỹ nhé. Quấn nhẹ đây không nó đứt dây lúc mình lại phải lối đấy, rất mất thời gian. Thường ngày trước nhà mình có bóng là mình hay vứt đi, cũng như các bạn ấy thôi, bóng hỏng là vứt đi đúng không? Sao phải vứt đi khi mà các bạn hôm nay xem được video này đúng không nhỉ? Còn nhiều mẹo nữa trong cuộc sống nhưng là mình chưa có thời gian mình làm ấy. Sau này có thời gian mình sẽ làm cho các bạn xem. Đây là con hỏng mạch này, mình sẽ vứt cái mạch này ra. Đấy, các bạn nhé, vứt ra ngoài, không cần nữa. Con này là hỏng đèn đúng không? Bỏ đi nhé. Đấy, giờ mình sẽ đấu xong rồi đó. Giờ mình sẽ đấu hai cái này lại với nhau. Đấy, để được một cái bóng mới.
Đây, và hiện tại là mình đã cuốn xong rồi nhé. Giờ là mình sẽ nắp lại. Các bạn để ý theo nhé, là mình sẽ nắp vào. Các bạn để ý cái chiều nó nhé. Các bạn xoay nhẹ một cái này. Hơi mắc tí. Được rồi, ok. Đấy, thế là chúng ta nó gần như có lẫy đấy. Thế nên các bạn xoay lẫy vào phát là chắc chắn ngay mà. Chúng ta có thể hàn nhiệt cái đầu này lại. Đợi mình một tí nha. Mình sẽ cắm cái máy hàn nhiệt này để mình hàn nhiệt cái nhựa ấy lại thì nó sẽ đảm bảo an toàn hơn. Nhựa nó chảy ra và nó sẽ bắt vào đây, nó sẽ chắc chắn hơn. Ok, đây mình sẽ cắm thử cho các bạn xem nhé. Cắm thử cho các bạn xem cái bóng của mình nó đã hoàn thành như nào. Sáng rồi các bạn ạ. Mình nó bị tuột con cúc vít ở đây, không cái gì nó đè đi. Đây là một cái mẹo nhỏ với những cái bóng điện nhà mình ấy, thì mình không cần phải nhất thiết là lúc nào phải bỏ tiền ra quán mua làm gì. Thì một cái bóng nó phải vài chục nghìn một cái đấy. Mình sẽ có cái mẹo sửa chữa như này để mình phục vụ với nhà mình là chính. Cái bóng này không phải là khó đâu. Khi mà thường thì những cái mà con trai làm như cái này con gái thể làm được khi mà đã xem xong cái video này của mình. Một điều cần lưu ý là mình chia sẻ với các bạn này, thường tất cả các bóng ấy thì có thể nó sẽ có nhiều loại bóng khác nhau, nhưng các bạn khi mà các bạn sửa chữa đấy, các bạn cố gắng chọn những cái bóng mà nó có cái công suất tương đương nhau một chút, chứ đừng lệch nhau quá. Ví dụ bóng 15W thì nó sẽ phục vụ cái mạch của nó đấu sang ấy, nó sẽ tốt hơn là cái 15 với cái 15 và cái 11 cái 11 thì nó sẽ ổn định hơn, chứ đừng bao giờ lắp một cái mạch dành cho cái bóng 15W mà lắp sang cái bóng của cái 30W thì nó sẽ lệch nhau, cái chỉ số nó quá lớn ấy, thì cái mạch của nhà thiết kế nó đã thiết kế sẵn như thế rồi, thì là chỉ dành riêng cho cái bóng ấy thôi. Nếu các bạn mà lắp nó lệch nhau quá thì lắp vào nó sẽ gây ra cháy nổ đấy, và không đảm bảo an toàn trong quá trình mình thực hiện thí nghiệm cũng như là sửa chữa tại nhà. Rồi, video này mình xin kết thúc đây nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video chia sẻ những cái kinh nghiệm trong cuộc sống, những cái mẹo nhỏ để giúp chúng ta có nhiều cái ý tưởng hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Nếu mà các bạn có cái gì thắc mắc ấy thì cứ comment ở bên dưới nhé. Dưới video này mình sẽ cố gắng có thời gian để mình giúp các bạn cách sửa chữa như thế nào, hoặc là những cái đồ dùng nào để các bạn có thể kiểm tra được là nó hỏng cái gì và là sửa chữa ra sao. Ok, chào các bạn, hẹn gặp lại, bye bye.